Anh Piu kể về chuyện chọn vợ đi, anh có khó khăn với anh không? Ui khó khăn chứ. Khó khăn chứ. Lúc mà tôi ra Hà Nội, giữa 15 triệu con người ở đất Hà Nội này, tôi đã phải chịu bao nhiêu điềm tiếu, tôi đã phải chịu bao nhiêu sự lừa dối, bao nhiêu cạm bẫy tôi đều phải vượt qua. Giống như một con gấu đang cố gắng có thể tìm kiếm thức ăn cho mùa đông, tôi phải lao vào những khu rừng. Ta phải chờ đợi từng thời cơ, nhiều khi dẫm vào phải bẫy, ta phải cố gắng gỡ cái bẫy ra để giải thoát cho bản thân, để đi tìm được những cái gì là phù hợp. Tỷ lệ là 1/15 triệu. Thế đấy.